Ai đi lên. Hello mọi người đã đến với vlog Hàn Quốc của mình. Đây là chiếc vlog thứ 3 trong những cái vlog mà mình ghi lại những cái lúc mà mình đi du lịch, đi đây đi đó. Thật ra hôm nay là ngày thứ 3 mà mình ở Seoul Hàn Quốc rồi. Và những gì đã diễn ra trong 2 ngày vừa rồi thì trên đường đi học ngày đầu tiên. Bây giờ là 1 giờ trưa. Nắng nhưng mà siêu mát nha. Thời tiết rất là đẹp. Nên mình đi bộ. The schedule busy, my dad in a hoodie, my shorty a goodie, my cousins are crazy, my cousins like them on the records, the army, the navy, it ran me 10,000, I threw it like Brady, the foreign is yellow like Tracy and Katie, I trust in my they never betray me, met all these they sweeter than Sadie, when I started out, I just took what they not to waste my time. I was certain you were worth the try. And if I don't blame it on you tonight, I will down the road somehow. Blame it for leaving me the lonely road to nowhere. Blame it on you tonight. Hi, yo. We got Nam in the building. Monyet from Monyet in the building. Nam from Vietnam. Too crazy t-shirt. Crazy. First time in Korea. Ah, bro. Let's go. Yes. Years on. Ngày thứ 2 tại Hàn Quốc. Mình vừa mới dậy ăn sáng. Hôm qua kiểu trời ơi, mình đã nhảy liên tục gần 6 tiếng. Sau đấy là có một buổi Q&A rất là thân mật và đã nghe mọi người nói chuyện với nhau được rất là nhiều điều hay. Rất là vui khi mà ngày đầu tiên của mình ở Hàn Quốc. Thật sự là lúc đấy mình đã kiểu chỉ cần nhắm mắt một phát là mình có thể ngủ luôn ấy. Nhưng mà cuối cùng nó cũng kết thúc một cách rất là hoàn hảo. Mình đã đi bộ về nhà, sau đấy là mình ăn một cuộn kimbap, xong đó mình sập. Và bây giờ là ngày thứ 2, buổi sáng thứ 2. Mình đã vừa ăn một bát phở ăn liền mang từ Việt Nam. Bây giờ mình đang làm món Americano lê. Mình có drip bag
Cà phê đen. Nước lê Hàn Quốc. Đây, mình đã drip vào đây rồi. Thật sự khách sạn có cả đá trong tủ lạnh, nhưng mà không có một chiếc cốc to hơn. Cho nước lê vào. Đổ cà phê đen vừa mới pha vào đây. Có cốc inox ấy, mọi người không thể nhìn được nó như nào, nhưng mà thật ra nó là màu cà phê bình thường thôi. Thật ra chắc mình cho hơi nhiều nước nên là vị cà phê hơi nhạt, nhưng mà không sao, cũng khá là mát. Mình rất là thích vị lê. Siêu nắng. Đây là ngày chủ nhật ở đây nên là ngoài đường khá vắng vẻ. Hôm nay thì mình chỉ có 2 lớp thôi. Sau đó là sẽ có một buổi kiểu mọi người gather lại để nói chuyện Q&A sau camp. Mong là hôm nay mình sẽ gọi là có đủ về mặt cả tinh thần lẫn thể chất, không như hôm qua thiếu ngủ. Guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. Some people go around the world for love, but they may never find what they dream of. What you won't do to do for love. Ears off. That's a wrap. Bye bye. See you next year. Bye bye. Say hi. It's actually a video. This is a video. Subscribe. Subscribe. Yeah, it's my documentary when I'm in Korea. Yep. Today was a good day. Today was a good day. People were dancing. Crazy dancers. Hell it is. God damn. It's crazy. Years on. We're so good at this. Dinner time. Dinner time. Giờ mình đang đi bộ về nhà sau bữa tối cùng các bạn tại camp. Mình đã làm quen được với khá nhiều bạn mới cái chuyến đi này. Rất là biết ơn vì ngày hôm nay tôi đã gặp được những con người tuyệt vời trong một không gian tuyệt vời. Yes. Cảm ơn Years On Dance Camp.
Đó, như mọi người đã vừa xem những cái clip nho nhỏ mình đã ghi lại trong 2 ngày vừa qua, thì thật ra là 2 ngày đấy mình đã hoàn toàn tập trung vào Years On Dance Camp, là một cái sự kiện mà mình rất là mong chờ nó diễn ra. Và đã tuần sau, vào mùng 3 đến mùng 7 tháng 6 thì mình sẽ còn tham gia một giải đấu line up rất là to tại Gwangju, cùng với một vài anh chị nữa cũng sẽ bay từ Việt Nam sang. Còn về cái camp 2 ngày vừa qua mình đã tham gia thì thật sự đến bây giờ mình vẫn đang rất là kiểu chưa thể chạm đất được, bởi vì mình rất là vui và biết ơn tất cả mọi thứ đã diễn ra trong 2 ngày vừa qua. Đã được gặp những giáo viên mà trước nay mình rất là muốn học từ họ, anh Monyet, anh Jordan và đương nhiên là có chị Henny. Ngoài ra còn có cả trưởng ban tổ chức cũng có dạy một lớp collab với anh Jordan, đấy chính là anh Eiffel. Và qua cái camp này thì thật sự đúng như cái tên gọi của nó là Community Odyssey, thì mình đầu tiên mình tham gia camp mình luôn luôn chuẩn bị một cái tinh thần là mình chỉ đến đấy vì giáo viên họ truyền cảm hứng cho mình, và vì mình luôn kiểu muốn học được một thứ gì đó từ người giáo viên đấy. Nhưng mà có những cái thứ đã ngoài sự mong đợi của mình xảy ra trong camp, từ những bạn học cùng này đến cả những lúc mà mọi người có những cái session Q&A rất là ý nghĩa cuối buổi. Mọi người đã rất là transparent, thật lòng và nói chuyện với nhau rất là nhiều topic hay xung quanh về việc cộng đồng và nhảy múa nói chung trên kiểu khắp mọi nơi. Sau đó thì cái ngày thứ hai bọn mình còn có một cái session gọi là For the Community, thì bọn mình đã được quay thành các vòng tròn nho nhỏ và nói chuyện. Tuy là kiểu mọi người biết là mình đi học camp ở Hàn Quốc ấy, đa số là các bạn ở trong lớp sẽ là người Hàn, có một vài bạn đến từ châu Âu, một vài bạn đến từ Hồng Kông, Singapore. Bởi vì mình cảm giác là cái năng lượng ở đấy nó rất là high, nên là mọi người luôn luôn open với nhau và tìm mọi cách để connect với nhau. Sau đó thì bọn mình đã được yêu cầu những cái vòng tròn đó sẽ giữ nguyên và cùng nhau đứng lên, ban tổ chức bật nhạc và sau đó bọn mình session freestyle như kiểu những cái vòng cypher nhỏ nhỏ ấy. Và cuối buổi thì bọn mình đã kiểu tự nhiên gom thành một cái vòng tròn lớn và cả 3 giáo viên lẫn bọn mình đã đều nhảy nhót party rất là vui. Và đối với mình thì cái cảm xúc mà khi kết thúc một thứ gì đó ấy, nó kiểu sẽ luôn luôn kiểu hàn trong đầu mình luôn. Nên là mình rất là nhớ ngày hôm qua cũng như là mọi người trong cái căn phòng đấy. Mình đã chuyển sang cái khu gần Hongdae, Mapogu, gần những cái studio nhảy và gần trung tâm hơn để tiện đi lại di chuyển. Chắc là tối nay mình sẽ có học một lớp local của một bạn dancer mà mình cũng mới biết gần đây trên Instagram. Let's go. Mình vừa xong bữa tối tại một quán Malatang, nhưng mà mình kể mọi người một chuyện rất là buồn cười. Đây là lúc mình bước vào quán thì kiểu đây là kiểu cái chỗ ăn đầu tiên mình đi một mình ở Hàn Quốc ấy. Mình đã chuẩn bị kiểu áp dịch để nói chuyện với cả người bán hàng, bởi vì mình cũng không biết là các bước như thế nào, lấy đồ, thanh toán như thế nào. Xong rồi trong lúc mình cứ đang lúng túng nói chuyện với cả cái cô ý, cứ nói qua nói lại, xong rồi mình cứ dịch, xong rồi mình lại đưa cho cô ấy nói. Thế là cô ấy thấy mình dịch ra tiếng Việt. Thế là cô kiểu: con là người Việt Nam hả? Người Việt Nam thứ hai tôi gặp trong chuyến đi này. Thực ra hôm qua tại camp mình cũng đã gặp một em là người Lai, Việt Nam và Hàn Quốc trong lớp. Em ấy đã nhảy cùng mình và kiểu bọn mình cũng rất là bất ngờ, bởi vì là khi mà mình đang nói chuyện với cả một bạn Hàn Quốc thì mình có giới thiệu là mình là người Việt Nam. Thế là em ấy tự nhiên em ấy nghe thấy. Thế là em chào anh ạ. Xong mình đứng hình luôn. What?
sáng ngày thứ tư tại Seoul, Hàn Quốc. Hôm nay mình đã dậy khá sớm bởi vì sáng nay mình muốn thật sự là sẽ bật cái mode một người khách du lịch. Mình đã pha một chiếc latte sữa đậu nành. Hôm nay mình sẽ cố gắng đi ra ngoài nhiều hơn, đi bộ nhiều hơn, kiểu khám phá những cái điểm nổi tiếng của Hàn Quốc ấy. Hôm nay mình sẽ đến một cái làng cổ, sau đó mình sẽ đi bộ quanh khu đấy. Mà mình cũng chỉ có thể là đi tàu đến một điểm và sau đó mình đi bộ thôi, chứ mình cũng khá là ngại việc mà đổi nhiều chuyến xong rồi đổi giữa tàu và buýt các thứ, nên là mình sẽ dẫn mọi người đi cùng mình hôm nay nha. Let's go. Matcha đầu tiên tại Seoul. Đây là ube matcha latte. Ube là khoai mỡ tím, không rõ nữa. Sáng nay thì mình đi bảo tàng nghệ thuật đương đại, và cái chi nhánh matcha này là ở trong bảo tàng luôn. Mình đang ngồi trong một quán mì cắt rất là nổi tiếng trong chợ Mangwon. Mình rất là thích kalguksu từ ở nhà rồi, và bây giờ mình đã được thử nó tại đây. 네, 6751 02333 6751 Hi vlog. Hi Dylan. Oh, Vietnamese. Chào mọi người. Hello. Hello mọi người. Hôm nay rất là tình cờ khi được Anh học ở lớp Hà Dylan. Nội. Đúng rồi, anh ở Hà Nội. Nha Trang. Xin chào Nha Trang, Hà Nội chào Nha Trang. Oh my Crazy, God. crazy guy. So good.
Hello, hôm nay là ngày thứ 5 tại Seoul của mình. Mình đã vừa đánh răng, rửa mặt, ăn sáng tại khách sạn xong. Giờ mình đang lên plan cho ngày hôm nay. Hôm qua là một ngày mình nghĩ là ngày đầu tiên mình đóng vai trò như một tourist ở đây, như mọi người cũng đã xem. Và tối hôm qua thì mình có tham dự một workshop của em Dylan Lê tại Maju. Thật sự là mình đã rất là muốn đến cái studio đấy từ khi nó mới mở rồi. Thật sự là bước đến là mình kiểu đóng băng luôn. Không thể tin là tất cả mọi thứ đang diễn ra trước mắt. Studio rất là đẹp. Tất cả mọi thứ nó đều thoáng, sạch sẽ. Và cái vibe của cái studio đấy khác hẳn so với cái hôm mà mình đi học ở Urban Place. Cảm giác cái Urban Place nó là một cái studio kiểu rất là academy ấy. Nó có quầy lễ tân, xong rồi nó có rất là nhiều phòng. Hình như là 3 phòng studio một lúc. Và kiểu các lớp nó run kiểu song song nhau luôn ấy. Còn ở Maju hôm qua thì kiểu nó là một cái open space, có các cái vách ngăn ấy. Nhưng mà hôm qua là mình đến thì các cái vách ấy được mở hết ra. Thế là lớp cũng rất là thoáng, trần rất là cao, gương rất là cao. Và để nói về em Dylan hôm qua thì thật là tình cờ. Mình cũng không nghĩ là mình có dịp để được gặp tiếp tục một người Việt Nam nữa tại Hàn Quốc. Thế là hôm qua mình đã nói chuyện với em ý sau lớp bằng tiếng Việt. Rất là vui vì được gặp và học từ em. Thank you. Hôm nay cũng là một ngày khá rảnh của mình và mình sẽ cũng lên plan để đến một vài địa điểm mình đã lưu từ ở nhà. Let's go! Mình đã vừa từ trong chợ đi ra. Ôi thực sự là siêu đông, kiểu ngợp luôn ấy. Mình rất thích Hàn Quốc bởi vì kiểu mọi thứ nó gần thiên nhiên ấy. Kiểu từ xa mình cũng có thể nhìn thấy một ngọn núi, ngọn đồi nào đó. Nên là mình chủ đích là mình đến cái kênh này. Mình sẽ để tên cái kênh này ở đây. Suối hay là kênh mình cũng không biết nữa. Và tiện vừa nãy thì mình đã ghé chợ Gwangjang để mình ăn trưa. Thật sự là gọi 2 món nhưng mà cái khẩu phần rất là to ấy. Mình đã không ăn hết và mình đã xin cô cái gói mang về. Chắc là bây giờ mình sẽ ngồi nghỉ ở đây một lúc. Sau đó mình sẽ tiếp tục đi bộ tiếp quanh khu Dongdaemun. Bây giờ mình đang trên đường đi tráng phim tại Seoul. Mình đã chụp hết một bộ phim đầu tiên rồi.
Ôi, ngửi thấy cái mùi phim âm bản. Yes, đã tráng phim thành công. Mình nghe nói chỗ này sẽ có ảnh rất là nhanh, kiểu sau tầm 1 tiếng. Yes, rất là trông đợi cuộn phim đầu tiên tráng ở Seoul. Hôm nay trời nó rất là mát, một ngày thứ tư rất là chill. Hôm nay thì mình sẽ không có một lịch lớp nào hết. Sáng giờ mình đã đi bộ khá là nhiều. Từ khi sang đây là kiểu một ngày trung bình phải 15.000 bước. Trên dưới 15.000 bước. Hôm nay mình đã quyết định leo núi. Thực ra cũng không phải là một cái núi lắm, nó chỉ là một cái khoảng ở giữa thôi, để ngắm kiểu Seoul trên cao ấy. Gọi là Yeongmasan Skywalk. Hơi buồn một tẹo là vì hôm nay hơi âm u, nên là chắc sẽ không ngắm được hoàng hôn, với cả kiểu trời nó không xanh nắng ấy. Nên là mình rất là thích đi những cái chỗ mà nó thiên nhiên như này. Mặc dù nó khá là dốc, nhưng mà đường đi ở trong này nó rất là thoáng và rộng. Và mình chỉ việc đi thẳng một đường thôi. 가자. Mọi người sẵn sàng chưa? Chuẩn bị này. Oh shit. Mình đã không tin là mình đã leo được lên đây. Thực sự là bây giờ mình xịt keo rồi. Hiện tại mình đang ngồi ở một quán canh, cơm canh. Nói chung là các món kiểu canh của Hàn Quốc ấy. Tại Hongdae. Mình đang chờ em Dylan và bạn của em đi để ăn tối hôm nay. Bây giờ đã là 11 giờ đêm rồi, nhưng mà cái quán này nó mở 24 giờ ấy, nên là rất là tiện cho những ai muốn đi ăn đêm. Trời ở ngoài thì đang là mưa và cũng hơi lạnh một xíu, rất phù hợp để ăn một cái gì đó ấm ấm đây. This is Dylan. I forgot your name. Taisha. Okay.
đã xong Wednesday session. Oh my god, rất điên. 4 biên đạo. Trời ơi, 4 kiểu style khác nhau luôn ấy. Mình đang ngồi một quán cà phê gần Manchu. Mình đã đi bộ ra. Giờ đây là cốc cà phê ở ngoài quán đầu tiên của mình khi sang Hàn. Tại vì khách sạn mình nó có cái máy pha cà phê ấy. Hôm nay bởi vì là mình đã vừa kết thúc một buổi tập session Wednesday rất là vui nên là đã tự thưởng cho bản thân ngồi chill một lúc trước khi lại lên đường đi học một lớp tiếp theo vào tối nay ở Feedback Studio. Đây sẽ là studio thứ 3 mà mình đến ở chuyến đi Hàn này. Hôm nay sẽ là một ngày toàn nhảy. Tại mình đã có mặt ở Feedback Dance Studio. Mình đang ngồi chờ để vào lớp của chị Hirika. Bây giờ đã là 7 rưỡi rồi. Ngoài trời đang bắt đầu rất là mát. Thật ra ở Hàn hoàng hôn rất là muộn ấy, nên là bây giờ trời vẫn còn rất là sáng. Mọi người có thể nhìn lớp đang diễn ra. This is Hirika. Am I saying your name right? Yeah, Harika. Harika. Yes, my name is Harika, and then nice to meet you. So Mom. crazy mover. Thank you. Yes. You're so cool. It's a pleasure to learn from you. Yeah, thank you. 감사합니다. 감사합니다. Bây giờ đã là 11 giờ 10. Mình sau khi tập nhảy về đã về nhà tắm rửa. Bây giờ mình đang đi bộ ra một quán ăn gần nhà. Đói quá, chưa ăn tối. Đây xui. Đây là quán giống quán hôm qua, chỉ là một cơ sở khác gần nhà mình hơn thôi. Hôm qua mình đã thử gà hầm sâm, hôm nay mình sẽ thử mì lạnh và thịt nướng. Ôi, mình vừa ăn xong một bát mì lạnh và ngoài trời bây giờ cũng đang rất lạnh luôn. Tự nhiên tối hôm nay Seoul tụt xuống 18 độ. Trời ơi, may là mình đã mang áo khoác. Cảm giác nó cũng hơi run run nha. Bây giờ mình sẽ quay trở lại khách sạn. Thế là đã hết một ngày toàn nhảy nhót. Thật sự cái chân của mình lại còn đi bộ nữa. Bây giờ nó đang cảm thấy hơi bắt đầu nhức nhức rồi đấy. Nhưng mà mình sẽ về ngủ thật ngon để chuẩn bị cho ngày mai là một ngày rất đặc biệt. Hẹn gặp mọi người ngày mai nhé. You guys feeling good?